Hello anh em, hôm nay mình sẽ giải một bài LeetCode 217 Contains Duplicate. Ở cái bài này input của mình là một cái mảng nums gồm các số. Và nếu như trong cái mảng này có hai số nào lặp nhau, có thể lặp hai lần, có thể lặp nhiều lần thì mình sẽ trả về true bởi vì nó contain duplicate, nó có những cái phần tử lặp nhau. Và ngược lại nếu như cái mảng này không có số nào lặp nhau, những cái con số này khác biệt hoàn toàn nên mình sẽ return false. Ở cái cách đầu tiên thì mình sẽ dùng brute force. Ví dụ như ở đây, tại số 1, mình sẽ tìm tiếp xem có những cái số nào mà lặp với lại số 1 không. Ở đây, ví dụ ở đây thì không có số nào lặp thì mình sẽ tiếp tục, mình set tới số 2. Tại số 2 này mình tìm được một cái số 2 nữa, có nghĩa là hai cái số 2 này nó lặp nhau. Và vì nó contains duplicate nên mình sẽ return true. Nếu như mình lặp tới cuối mảng mà không tìm ra được cái duplicate nào thì mình sẽ trả về là false. Ở đây time complexity của cách này sẽ là O of n square và mình sẽ dùng hai cái vòng lặp lồng nhau. Và space complexity, tin vui là mình không cần thêm một cái memory nào nên nó sẽ là một cái constant. Thì ở đây cách này nó cũng không quá tệ. Tuy nhiên cái time complexity là O of n square. Nếu như cái mảng này có rất là nhiều phần tử thì cái time complexity này sẽ chạy cực lâu. Bởi vì cái thời gian này kiểu như mình phải bình phương nó lên. Vậy thì có cách nào mà nó chạy nhanh hơn được không? Ở cái cách 2 này mình sẽ dùng sorting, có nghĩa là mình sẽ sắp xếp lại các phần tử ở trong cái mảng. Ví dụ như ở đây mình sẽ sắp xếp lại thành 1, 2, 2, 2 và 3. Và vì nó sắp xếp lại nên hai cái số giống nhau nó sẽ đứng kế bên nhau. Thì ở đây mình chỉ việc lặp qua một lần. Ở đây mình gọi vị trí hiện tại của mình là i và mình sẽ check xem phần tử kế bên nó có giống nhau hay không. Nếu như mà nó không giống nhau thì mình sẽ tăng i lên một đơn vị và mình lại tiếp tục check tiếp. Thì ở đây i và cái phần tử kế bên nó giống nhau thì mình sẽ trả về là true. Ở cái cách 3 này mình sẽ dùng hash set là một cấu trúc dữ liệu để lưu trữ những cái dữ liệu mà nó không trùng lặp với nhau. Ở đây mình có một cái hash set tên là visit. Mình sẽ lặp qua từng cái phần tử ở trong cái mảng num này. Khi mình lặp qua số 1, mình sẽ nhìn trong cái visit này coi có số nào số 1 không. Tại vì cái hash set này là vẫn rõ mình chưa có insert gì cả. Nên là mình sẽ insert số 1 cho đây. Có nghĩa là ở đây ý nghĩa là mình đã nhìn thấy số 1 rồi. Mình tiếp tục qua tới số 2. Mình đang cần tìm một cái duplicate là cái số 2 nữa thì mình sẽ nhìn vô cái thằng visit này coi mình đã gặp số nào số 2 chưa. Và mình thấy mình mới gặp số 1 thôi, mình chưa gặp thằng nào số 2. Nên là mình tiếp tục thêm cái số 2 vô cái visit này và mình đi tiếp. Mình lặp tới số 3 cũng vậy, mình chưa gặp thằng số 3 nào hết. Nên mình sẽ thêm số 3 nào. Nên mình sẽ thêm cái số 3 này vào cái visit. Và ở lần lặp tiếp theo gọi là cái số 2. Lúc này mình nhìn vô cái bảng visit, mình nhìn vô cái hash set, mình thấy ok mình đã lặp vào số 2 rồi. Có nghĩa là cái mảng này nó có hai cái số 2, nó có duplicate thì lập tức mình sẽ return true luôn. Tại sao đây mình lại dùng hash set? Bởi vì hash set cho phép mình thêm một số hoặc là insert một số với thời gian là of one hoặc là gần như là tức thì luôn. Và nó cho phép mình search một số, ví dụ như search số 1, số 2, số 3 cũng trong thời gian of one luôn, nghĩa là gần như là tức thì. Nhược điểm của cái hash set này là mình không thể lưu được nhiều cái giá trị duplicate. Và ở trong Python nó có một kiểu dữ liệu nó được build sẵn tên là set. Nó bản chất cũng giống như là cái hash set vậy. Nó chỉ chứa những cái phần tử duy nhất không có trùng nhau thôi. Có nghĩa là khi mình pass cái num này vào cái dataset thì lập tức nó sẽ remove hết, nó sẽ loại bỏ những cái phần tử duplicate với nhau. Ví dụ như ở đây có 3 số 2 thì trong cái set này chỉ còn một số 2 thôi. Và lúc này mình chỉ việc so sánh độ dài của cái mảng ban đầu và độ dài của cái set mình mới build. Nếu như mà độ dài của chúng không bằng nhau thì mình sẽ trả về là true. Và bây giờ khi mà mình đã sử dụng cái thằng set này
thì time complexity của chúng ta sẽ là of n. Bởi vì chúng ta chỉ scan qua cái mảng này một lần duy nhất thôi. Và space complexity của chúng ta sẽ là of n. Bởi vì chúng ta có n số và chúng ta phải cần memory, phải cần thêm space để chứa n số đó. Tuy là thời gian của chúng ta nhanh hơn, nhưng mà đổi lại chúng ta phải tốn thêm một ít memory, một ít space. Được rồi, bây giờ mình sẽ đi vào phần code nha. Ở cái cách đầu tiên thì mình sẽ dùng brute force. Mình sẽ có hai vòng lặp for I in range len num và for j in range sẽ xuất phát range j sẽ xuất phát từ I plus 1 cho đến cuối mảng. Và nếu như hai cái số này bằng nhau thì mình sẽ return true. Rồi phải là bi hoa. Và nếu như mà không có thằng nào mà trùng nhau thì mình sẽ return false. Mình sẽ chạy thử nha. Ở đây time complexity của nó sẽ là of n square. Và space complexity của nó không có space nào sẽ là of 1. Như các bạn thấy thì ở đây nó có time limit exceeded. Bởi vì cái time complexity of n square này nó chạy quá lâu. Khi cái mạng của mình nó có rất là nhiều phần tử thì nó phải lặp đi lặp lại bình phương lần lên, nên là nó chạy vô cùng lâu. Bây giờ mình sẽ đi qua cách 2 là mình sẽ dùng sorting. Mình sẽ sort cái mảng này trước. Ok, for I in range chạy từ 0 cho đến phần tử kế cuối. Nếu như phần tử hiện tại num at I bằng với lại phần tử mà kế bên nó, bên phải nó, thì mình sẽ return true luôn. Ngược lại thì mình sẽ return false nếu như không có thằng nào bằng nhau. Ở đây time complexity của mình sẽ thử submit nha. Ở đây time complexity của mình sẽ là n log n. Và cái time complexity này đủ để mà nó pass hết tất cả các test case. Để mình giải thích kỹ hơn cái time complexity thì cái thuật toán này ở trong Python nó sẽ tốn n log n, và ở đây có một cái vòng lặp nữa, nên là nếu như mà mình ghi chi tiết ra thì cái time complexity sẽ là n log n cộng với lại n. Đúng không? Có nghĩa là cái thằng này nó chạy xong rồi tới cái thằng này nó chạy, cái thằng này nó chạy n log n, xong rồi mình lại cộng thêm cái vòng lặp này nữa là cộng thêm n. Vì ở đây cái số n log n này nó lớn hơn, nên là mình có thể loại bỏ đi cái số này, loại bỏ đi cái cộng n ở phía sau. Và ở đây space complexities, nếu như mình set ở cái vòng lặp này thôi thì không có space complexity nào hết, mình không cần thêm bộ nhớ. Tuy nhiên thì ở đây cái thuật toán sorting của Python thì nó sẽ chiếm là n of n space. Ở cái cách cuối này mình sẽ dùng kiểu dữ liệu là set ở trong Python. Đầu tiên nó là một cái asset rỗng, mình sẽ lập qua từng phần tử. Đầu tiên mình sẽ lập qua từng số đây, for num in nums, và mình sẽ thêm cái số num này vô cái asset của mình. Nhưng mà trước khi đó mình muốn tìm coi mình đã thấy cái số num này trong cái visit, trong cái asset visit của mình chưa. Nếu như mà cái thằng num này nó đã có sẵn ở trong cái set đó rồi thì mình sẽ return true luôn. Và nếu như mà không có gì thì mình return false. Ok. Ở đây time complexity của mình sẽ là of n. Bởi vì mình chỉ có một vòng lặp qua từng số trong nums. Và space complexity của mình sẽ là of n. Bởi vì cái thằng visit này nó sẽ cần n chỗ để chứa n số. Và mình có thể viết ngắn gọn hơn. Vì như ở đây set mình sẽ truyền vô là cái num luôn. Nó sẽ loại bỏ, nó sẽ trả vào
nó sẽ trả về một cái hash set và nó loại bỏ những cái phần tử lặp nhau ở trong cái mảng num này. Và mình không gọi này là visit nữa, mình sẽ gọi nó là distinct, nghĩa là những cái phần tử không giống nhau, khác biệt nhau. Và mình sẽ trả về nếu như mà độ dài của hai cái thằng này nó không giống nhau. Tại vì nếu như độ dài của nó không giống nhau có nghĩa là nó có những cái duplicate. Mình sẽ submit thử nha. Ở đây time complexity và space complexity vẫn giống nhau, vẫn là of n. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà mình truyền cái thằng num này cho cái hash set này thì ở dưới nó sẽ build cái hash set, nó sẽ lặp qua từng cái phần tử trong num, nên là nó vẫn tốn of n time complexity. Và mình cần thêm cái bộ nhớ, mình cần thêm n chỗ để chứa n số, thì cái space complexity của mình vẫn là of n. Ok, nếu như các bạn có thắc mắc gì các bạn có thể comment bên dưới, mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem.